Chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong video clip hướng dẫn sử dụng thiết bị Smart Tool cho chức năng tái sử dụng FOB. Hôm nay ta sẽ sử dụng lại các cái chìa khóa đã đăng ký rồi hoặc đã sử dụng rồi. Thông thường ta không thể sử dụng lại được những cái chìa đăng ký. Với video này tôi sẽ giới thiệu luôn với chức năng của Smart Tool thì ta có thể sử dụng lại được các cái chìa khóa đã qua sử dụng hoặc các cái chìa khóa, kể cả những cái chìa mà đã mất hết các thẻ kia đi. Thế thì muốn làm được việc này ta cần có hai thứ. Một là cái chìa đấy phải đọc ra được mã kia đi. Nếu như chìa đã mất hoặc không còn thì gửi về bên AutoShop, chúng tôi sẽ hỗ trợ đọc ra cái mã kia đi. Và khi mà có kia đi thì chúng tôi sẽ đọc ra được cái mã code reset. Mã code reset này do AutoShop cung cấp. Vâng, tất cả các chìa mà muốn dùng lại được thì cần có hai thứ. Một là mã kia đi, hai là code reset. Hiện tại trên bàn của tôi là 4 chìa khóa. Tôi sẽ thử để kiểm tra, đúng không ạ? Tìm xe không được, tìm xe tất cả đều không được, đúng không ạ? Tìm xe không được. Tôi sẽ sử dụng thiết bị Smart Tool để đồng bộ các cái chìa này vào SU. Tiên ta sẽ kết nối SU với lại Smart Tool. Vâng, các bạn có thể quan sát đây, ta kết nối SU Smart Tool. Sau đó ta chọn hãng Honda, chọn Basic, chọn Auto Program, chọn Register FOB. Đó. Máy sẽ cảnh báo là lưu ý cái việc ta phải ghi vào cái chọn vị trí key, cần ghi vào vị trí không trùng hoặc đè lên cái key đó cũ trên SU, tránh cái việc xóa cái key cũ đi. Các bạn chờ một chút để tôi kết nối Smart Tool cùng SU. Và các bạn chọn Register FOB. Và hiện tại trong SU này chưa có cái mã kia đi nào đăng ký, và tôi sẽ chọn vào mã kia đi thứ nhất. Tôi muốn đăng ký thứ nhất thì đầu tiên sẽ nhập mã kia đi của cái chìa mà muốn đăng ký, đúng không ạ? Đây là 22 22 6 7 1 4. Ta sẽ cần nhập hai thứ. Một là mã key ID và thứ hai là code reset. Đó, code reset do AutoShop cung cấp. Muốn có code reset này thì các bạn phải gửi chìa về cho chúng tôi. Chúng tôi sẽ đọc ra cho các bạn cái code reset. Ok, đăng ký FB thành công. Tiếp tục tôi sẽ đăng ký một cái FB thứ hai, đúng không ạ? Các bạn nhìn rồi. Tiếp theo tôi đăng ký một cái FB thứ hai vào vị trí key thứ hai. Đây. Nhập mã yêu cầu, nhập mã kia đi 2 5 0 9 4 6 6
1 2, sau đó nhập mã code reset 3 9 6 0 7 4 3 7 9 1. Vâng, đăng ký cây thứ hai thành công và đạt được. Tôi sẽ đăng ký đến cây thứ 3, cây thứ 4. Vâng. Tiếp theo tôi sẽ kết nối SU để kiểm tra cái việc tôi vừa đăng ký đã thành công hay chưa. On chìa đúng không ạ, khóa bình thường, tìm xe. Rồi, tìm xe. Tiếp theo tôi kiểm tra chìa thứ 2, tìm xe, on chìa khóa, ấn đánh thức. Đúng, on chìa khóa đúng không ạ, tìm xe. Vâng, theo thế nào. Rồi, tôi sẽ kiểm tra lại với cái chìa thứ 2. Vâng, với chìa thứ 2 ta cũng có thể on và bắt đầu khóa, chứng tỏ cái việc đăng ký hai cái chìa này và cùng với SU kia là thành công. Thế với cái chức năng này thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được các cái chìa cũ hoặc các chìa đã qua sử dụng. Vâng, nó rất tiết kiệm chi phí cho anh em thợ và nó cũng giảm cái giá thành khi mà anh em thợ làm cho hỗ trợ rất tốt cho khách hàng. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video clip. Hẹn gặp lại các bạn trong các video clip tiếp theo. Xin chào, cảm ơn.